là mình, you said đó là mình, mình đọc đề 5 đi ha. Mentation. Lâu lâu mình đọc lại cái đề 5. Đọc tiếng Anh thôi cô, không có tiếng Việt thôi. Hình như là thế. Này ngắn mà. Rồi, mình đọc đi nha. Yes. Top this 5 diagram of the risk meditation. Rồi. 8 cô, 10 kịp không? 8 hả? 10 cũng được đó. Không sợ đâu. Topic 5. Rồi, mình cứ thử đọc đi. Topic 5 diagram of Define risk the lamp meditation. of Richmond, master of the inner words. Introduction. Good evening. Have you ever wondered why someone people can remain perfectly calm and joyful in the middle of a storm? One throw a pass over the smallest inconvenience. The secret lies in a profound concept that we call mentation or sometimes in Vietnamese. In other words, mentation is simply understood as the emotional state of the inner being. Many people let the outwards words dictate how they feel, but a true master mentation is someone who proactively chooses and takes responsibility for the choices within their inner being in order to master the external circumstances. Today, I want to invite you to light the second lamp of comprehensive wealth. Being a person rich in meditation, a person who is rich in meditation is someone who consistently maintains three powerful inner states: appreciation and gratitude in emotion, tolerance in nature, and peace and joy in the heart and mind. Let's explore these three pillars that can complete transform. Body must be inside the core. The first pillar The first pillar resides at the deep layers and the inner cell of the heart and the mind, and is called peace and joy. Peace and joy is one of feeling. Emotion is a state of inner awareness that originates from the truthfulness within oneself, but it is profound ability to hear, see, speak, and know without getting entangled
Enjoy emotional reaction and judgment. It is a state of our inner grit and imagination regarding our appearance, when food or sleep are released, stop and end. When you cultivate peace and joy and are hitting the ultimate reset button for your consciousness. Cultivating is the state activates the commerce, the consciousness, calling, allowing the ancestral power, knowledge, and wisdom effortlessly. The body gradually tolerance the nature, moving towards the layer of human nature. We find the second pillar, tolerance. We often think of forgiveness as accepting someone for, but tolerance is the much higher state. According to the great friend, tolerance is an inner state of non-attachment to any that happens in the mind due to the influence of external circumstances. It is a state where the nature of it and the nature of imagination come to a complete stop. In the state of absolute tolerance, if 1 score of 10 hours of 10 parts, you internalize 0 parts of it. The mistake is acknowledged, but it is not allowed to end and disturb your inner space. By practicing tolerance, you build yourself from resentments and in turn activates your karma of condition or relationship, attracting beautiful connection into your life. And body part 3, appreciation and gratitude, the emotion. Finally, at the ultimate layer of the inner world, the emotion layer, we must cultivate appreciation and gratitude. The greatest enemy of gratitude is obviousness and entitlement. When you take a half or other for granted, appreciation disappears and resentment is born. To escape this trap, you must actively cultivate the inner emotion, sharing the profound feeling and receiving someone we feel we don't trust others. There is a powerful system. Appreciation leads to protection, gratitude leads to eternity. By holding on to gratitude, you activate your karma result, ensuring and the good outcomes in our life continue, multiply, and endure. In conclusion, by being enriched in meditations means maintaining a balanced and positive internal electromagnetic vibration. Remember a phrase of triad. Peace and joy activates your knowledge. Tolerance activates wonder, relationship, and appreciation bring luxury life. Do you not lead to weight and external success for feeling good? Cultivate this three states today, and you will find joy naturally becomes simple, joyful, trusting, and remarkably nice. Thank you for your listening, and you always keep your lamp of meditation burning bright. Again. Không đọc bài khác, đọc tiếp bài này luôn hả cô? Mình đọc lại bài này đi, cho nó ngon lành một bài đi, xong rồi mai mốt mình lại đọc tiếp. Hả? Yes. Topic 5, the lamp of meditations, mastering your inner voice. Introduction. Good evening. Have you ever wondered why Good evening. Have you ever wondered why some people can remain perfectly calm and joyful in the middle of a storm?
while More- others fall apart over the smallest less. inconvenience. Yes. The secret The lies in the in the profound concept we has can become call mentation or or contact ties in ways dynamic. in In our our framework, mentation is simply understood as the emotional state of the inner being. Many people let the outside world dictate how they feel, but a true master of meditation is someone who proactively chooses and takes responsibility for the choices within that inner being in order to master their external circumstances. Today, I want to invite you to utilize the second lamp of comprehensive growth, becoming a person rich in meditation. A person who is rich in meditation is someone who constantly maintains three powerful inner states: appreciation and gratitude in feeling or immersion, tolerance in nature, and peace and joy in the heart, the mind. Therefore, the three pillars that you can completely transform in your life. And only peace and joy, the core. The first pillar presents at the deepest layer of your inner self, with the heart of the mind. It is core peace and joy. Peace and joy is not just a feeling, pleasing emotion. It is a state that inner awareness that originates from the truthfulness within oneself. It is a profound ability to hear, see, speak, and know without getting in your emotional reaction and judgment. It is the state where the inner grace and imagination regarding world appearance, painful or sleep, are relieved, stopped, or end. When you When you cultivate peace and joy, you are hitting the ultimate reset button for your consciousness. Cultivating this state activates your commerce of consciousness knowledge, allowing to your access profound knowledge and wisdom effortlessly. Tolerant the nature. Moving towards to the layer of human nature, we find the second pillar, tolerance. We often think of forgiveness and accepting someone's fault, but tolerance is a much higher state. According to the great framework, tolerance is an inner state of non-attachment to anything that happens in the midst due to the influence of external circumstances. It is a state where the nature of greed and the nature of imagination comes to a complete stop. In the state of absolute tolerance, if someone's fault is turned out of hand, you internalize use the first of the mistake of acknowledge, but it is not allowed to enter and disturb your inner peace. By practicing tolerance, you free yourself from resentment and in turn activate your karma of condition or relationship, attracting beautiful connection into your life. Appreciation and gratitude are emotion. Finally, at the outermost layer of your inner world, your emotion we must cultivate appreciation and gratitude. The greatest enemies of gratitude is awareness and entitlement. When you take the help of others
for granted, appreciation disappears and resentment is born. To escape this trap, do not actively cultivate an inner emotional story, the powerful feeling of receiving something you feel that don't truly deserve. There is a powerful emphasis. Appreciation leads to processing, gratitude leads to internally. By holding onto gratitude, you activate the karma result, ensuring that a good outcome in your life continue, multiply, and endure. Concluded. In the conclusion, In conclusion, implementations mean maintaining a balance and quality internal electromagnetic vibration. remember Remember to trust, peace and joy, activate your knowledge, tolerance, wonderful relationship, and appreciation and gratitude being lots right. We do not need to look for external success but to feel good. Cultivate these 3 steps today. You will find that your life naturally becomes simply joyful, trusting, and remarkably light. Thank you for your listening. You may always keep the lamp of emotion burning bright. Đó. Tiếp tục nha. Rồi, mình có dịch tiếng Việt không? Cô có muốn dịch tiếng Việt không? Dạ. Cô có thích dịch tiếng Việt không? Dạ, đọc có tiếng Việt không cô? Hả? Ok. Không, tại vì ở cái này nó không có tiếng Việt cô ơi. Vậy hả? Vậy thôi đọc topic khác không cô? Hả? Vậy thôi mà đọc topic khác. Rồi để đợi anh tí nha. Rồi anh copy cái phần kia sang nữa. Rồi. Đây. Tiếp tục nha. Yes. Rồi, chủ đề 15 này, nghề ước mơ. Ước mơ. Giới thiệu tái định nghĩa nghề ước mơ.
Chào mừng tất cả các bạn. Từ khi còn nhỏ, chúng ta thường xuyên tự hỏi lớn lên, con muốn làm nghề gì? Câu hỏi này vô tình khiến chúng ta lầm tưởng rằng một chức danh hay một công việc cụ thể chính là đích đến cuối cùng của cuộc đời. Nhưng thực tế, rất nhiều người đạt được công việc họ ước mơ, nhưng rồi lại cảm thấy trống rỗng. Bế tắc 12 cách. Anh xu nó đi vậy. Nhưng thực tế rất nhiều người đạt được công việc ước mơ nhưng lại cảm thấy trống rỗng và bế tắc. Hôm nay dưới góc nhìn của triết lý giáo dục tận gốc, chúng ta sẽ định vị lại hoàn toàn khái niệm này. Nghề ước mơ không phải là đích đến, mà nó là một công cụ phương tiện tạo lập giá trị để giúp chúng ta đạt được cuộc sống ước mơ lục lộc đại thuận và vươn tới cảnh giới cuộc sống. Hãy cùng nhau giải mã cách kiến tạo nghề ước mơ để biến công việc của bạn thành một bệ phóng trong một cuộc đời viên mãn. Bản đồ kiến tạo nghề ước mơ Ikigai. 4 điều tác của vòng tròn đặc trưng của một nghề ước mơ là phải đảm bảo tiêu chí làm lâu, làm lớn, làm lành, phục vụ sự tồn tại và phát triển của con người. Để xác định nó, chúng ta dùng khái niệm Ikigai của người Nhật. Ikigai là điểm giao thoa của 4 yếu tố: điều bạn thích, what you love; điều bạn giỏi, what you are good at; điều xã hội cần, what the world needs; and điều tạo ra tiền, what you can be paid for. Giao của thích và giỏi là đam mê, giao của xã hội cần và tiền là nghề nghiệp. Giao của giỏi và tiền là chuyên gia. Giao của thích và xã hội cần là sứ mệnh. Khi công việc hội đủ trọn vẹn cả 4 yếu tố này, bạn chính thức sở hữu một nghề ước mơ. Tam giác hiện thực của nghề ước mơ. Đi tìm Ikigai theo cách thông thường rất là khó khăn. Rất may mắn chúng ta đã được cha cao nhân trao cho chúng ta một tam giác hiện thực để hiện thực hóa một cách đơn giản các thông tin là nhu cầu xã hội cộng thích cộng với định tâm. Bắt đầu công việc, hãy chọn một nghề để giải quyết một công việc giải quyết nhu cầu xã hội. Nếu bạn chưa thích nó, hãy chủ động thay đổi trạng thái rung động điện từ nội tâm để yêu thích những giá trị mà công việc mang lại. Khi có đủ nhu cầu và sự yêu thích, bạn phải định tâm với nghề. Góp năng lượng, giỏi, trân trọng, biết ơn, cộng tiền. Định tâm giúp ta kiên trì biến những thứ phức tạp thành đơn giản, từ đó trở nên xuất sắc. Khi bạn nuôi dưỡng năng lượng trân trọng biết ơn đối với công việc, dòng chảy tài chính, tiền mang năng lượng hạnh phúc sẽ tự động tụ về. Góc Ikigai, góc vật chất Ikigai trưởng thành và thành công. Khi hội tụ đủ thông tin, năng lượng, bạn đạt được Ikigai. Quá trình làm nghề giúp bạn trưởng thành tận cùng về quan niệm, quan hệ xã hội và chuyên môn. Sự nghiệp đi kèm với sự trưởng thành, thành công tột cùng sẽ dẫn đến thành công bền vững. Chiến lược cây cổ thụ. Bí quyết của sự định tâm, điểm nghẽn lớn nhất của con người trẻ hiện nay là hay nhảy việc xây dựng nghề ước mơ hoàn toàn giống như việc trồng một cây cổ thụ. Bạn chọn giống cây, bạn phải chọn một công việc phục vụ nhu cầu xã hội lâu dài, giống như chọn một hạt giống cây cổ thụ, chứ không phải cây lúa hay ngô. Không gian phù hợp, tìm một môi trường, một tổ chức có đủ không gian rộng lớn để bạn phát triển không giới hạn. Thời gian, cố định một rễ, cổ thụ cần thời gian bám rễ sâu vào lòng đất. Việc nhảy liên tục giống như việc bạn liên tục nhổ rễ cây lên để trồng đốt ngát. Cây sẽ không bao giờ lớn được. Định tâm với nghề là kiên định bám rễ gắn bó để tạo ra một sự nghiệp vĩ đại. Cây cầu dẫn tới 7 cảnh giới cuộc sống. Tại sao nghề ước mơ là quan trọng? Bởi vì nó là cỗ xe duy nhất đưa chúng ta chinh phục 7 cảnh giới cuộc sống. Đi làm cộng lương bằng công việc cộng làm chủ bằng kinh doanh cộng lợi nhuận bằng sự nghiệp cộng trưởng thành bằng thành công cộng sức khỏe tốt, gia đình hòa hợp bằng hạnh phúc là giúp người hạnh phúc là giá trị cuộc sống. Giá trị cuộc sống truyền ra bằng văn hóa. Nghề ước mơ chính là nguyên nhân kiến tạo lên cuộc sống ước mơ, là điều kiện duyên, là quả ngọt cuối cùng, chính là đạt được cảnh giới cuộc sống số 7 để làm di sản văn hóa cho muôn đời. Kết luận, tóm tắt và kêu gọi hành động.
Thưa các bạn, nghề ước mơ không phải là một nghề ngẫu nhiên khi rơi từ trên trời rơi xuống, cũng không phải thứ để cho chúng ta đi lang thang để tìm. Nó là cỗ máy, ta phải tự tay kiến tạo bằng nhu cầu xã hội, sự định tâm, sự xuất sắc và lòng trân trọng biết ơn. Đó là phương tiện đắc lực giúp chúng ta rèn luyện sự trưởng thành, vươn tới đỉnh cao của cảnh giới cuộc sống. Lời kêu gọi hoạt động ngay hôm nay, hãy ngừng việc coi công việc hiện tại chỉ là chỗ để kiếm tiền, chỉ là công việc tại chỗ để kiếm tiền, đổi lấy thời gian. Thay vì liên tục đổi công việc kỹ thuật khó khăn, hãy áp dụng chiến lược cây cổ thụ sâu rễ bền gốc. Hãy bắt đầu yêu lấy những giá trị mà công việc của bạn mang lại cho xã hội, nuôi dưỡng lòng trân trọng biết ơn để kích hoạt sự xuất sắc bên trong bạn. Khi định tâm với nghề, bạn không chỉ đang làm việc mà bạn đang vẽ nên bức tranh vĩ đại của cuộc sống ước mơ và kiến tạo một di sản văn hóa cho tương lai. Rồi, the topic 15, the dream career. Introduction, redefining the dream profession. Welcome everyone. Since childhood we have frequently been asked, what would you want to be when you grow up? This question inadvertently make us mistaken believe that a specific job title and profession is the ultimate destination of life. In reality, however, many people achieve the job they once dreamed of only to feel empty and stuck. Today, from the perspective of the Rus education philosophy, we will reposition this concept. The dream profession is not a destination, rather it is a tool of wealth. Means you have achieved a film like the ship blazing Let's pause together how to contrast a dream profession, transforming your works. A dream profession, transforming your work in a One path to a fully fulfilled life. Body, the map to construct a dream profession, ikigai, the intersection of four circles. Two characteristics of a dream profession is that it must ensure the creator of working long, big, and gross, serving the extension and develop a human. To identify it, we use the Japanese concept of ikigai. Ikigai is the karmic intersection of four elements. What you love, like what you good at excellence, what is socialness, and what you can be paid romantic. The intersection of light and excellence is passion. The intersections of socialness and money is profession. The intersection of excellence and money is expert field, and the section of life of the social need is mission. When a job fulfills enterprise or four of these elements, you officially possess a dream profession. The triangle of reality. A dream of profession finding ikigai is conventionally great is very difficulty. Fortunately, changes have been earned the triangle of reality. To materialize is simple. Information's corner, social needs, birthright, and cross-border setting the right. Beginning by choosing a job which serves the social needs. If you do not just like it, or proactively change your inner electromagnetism vibrational state to love of valued or working work brings. With social needs and liking established, you must settle your mind focus on the perfection, energy corner, excellence, or appreciation and gratitude to the money. Setting your mind to help perceive
the simplifying simplifying the complex, thereby becoming external work. You must nurture the energy of appreciation and gratitude for the work financial stream. Money, carrying happy energy and automatic together. Material corner, ikigai, plus maturity, plus success by integrating information and energy. Your achiever, ikigai, practices professionally to the ultimate maturity in concepts of relationship and professional expertise. Career accompanied by optimal maturity and in and everything leads to sustainable success. The exchange the secret of setting the right, the biggest bottlenecks for young people today is frequently spot hopping. Building a dream of professional is accepting, like blending the eccentric. The varieties humorous select a professional that solve long-term social needs, like choosing an eccentricity rather than wise possible space by the environment. Organization with vast rate allows for ultimate growth time. An ancient tree needs the time for the roots reach deep into the earth. Constantly chirping is like continuous pulling of the trees to plant elsewhere. The tree will never grow lost. Setting your mind in your profession means that steadfastly rooting yourself and create a massive career. The peak of the seven realms of life. Why is a dream profession is so important? Because it is the sole vehicle that carries the earth to conquer the seven realms of life. One going to earth plus salaries equal your plus factory equal business. Business plus profits equal career. For career plus maturity equals success. Five, success with health and harmonious family equal happiness. Happiness plus helping others be happy equal value life. And life value is transmitting out its culture. Dream a profession is the core, helping contrast the dream life, which is the conditioned dreams. And the ultimate squeeze root is achieving realms number 7, and leaving the cultural legacy for all generations. Summary and call to action. My friend, a dream profession is not a random miracle falling from the sky, nor is it someone who wanders around to find it is an enemy. We must contrast ourselves using social setting the mind, excellence, and appreciation gratitude. It is the most powerful means to cultivate maturity. I reach the pinnacle of the seven realms of life. Call to action. Starting today, stop view the current jobs merely as a place to the trades for money. Instead of confessing gentle jobs and facing difficulties and the extent of free energy strategy, the rules of this transformation begin to learn the values of work, bringing the social and the nature of appreciation and activate your inner excellence. When you settle in your mind, in your profession, you are not just working, you are the manifestation picture of the dream life and forging a cultural legacy for the future. Thank you. Rồi, cảm ơn cô Ngân. Dạ, biết ơn cô Hoàng. Vậy là chúng ta đọc được khoảng 35 phút ha. Yes. Giờ anh phải copy cái này lại thành một cái. Giờ anh copy lại, copy lại nè.
chút xíu nữa. Được. Stop share. Rồi mình chụp hình cái ha. Yes. Rồi. Biết ơn cô Ngân. Dạ, biết ơn cô. Dạ. Bye bye cô.